vùng đất nơi phụ nữ, trẻ em tắm cùng hơn 100 con cá sấu dữ. Nằm cách thủ đô Ouagadougou của Burkina Faso 30 km là ngôi làng Bazoulé, nơi người dân trong suốt 600 năm qua đã chia sẻ ao làng với hơn 100 con cá sấu trưởng thành. Cá sấu Bazoulé có họ hàng xa với loài cá sấu sông Ninh lớn hơn và hung dữ hơn. Chúng là một loài riêng có tên khoa học là Crocodylus suchus, còn được gọi là cá sấu Tây Phi hay cá sấu sa mạc vì chúng chủ yếu được tìm thấy ở các vùng có rừng và môi trường sống rộng mở. Những con cá sấu này hay đúng hơn là tổ tiên của chúng, đã thích nghi với môi trường thay đổi ở Bắc Phi, từ thảo nguyên và đồng cỏ tươi tốt cách đây 10.000 năm cho đến sa mạc Sahara nóng nực và khô cằn như hiện nay. Không giống như cá sấu sông Ninh thường thích sống ở những con sông lớn theo mùa, cá sấu Tây Phi thường thích các đầm phá và vùng đất ngập nước ở vùng có rừng. Một số vùng đất ngập nước này, được gọi là Genta, chỉ hình thành khi có mưa hoặc khi các dòng suối ngầm tích tụ ở vùng trũng. Khi nước bốc hơi, cá sấu trải qua mùa hè đầy uể oải. Chúng không ăn và hạn chế vận động ở mức tối thiểu. Cá sấu Tây Phi cũng ít hung dữ hơn cá sấu sông Ninh và thường không tấn công con người. Giống như Bazoulé, nhiều cộng đồng trên khắp Tây Phi đã sống gần gũi với cá sấu Tây Phi mà không hề sợ hãi. Dù ao đầy cá sấu nhưng trẻ con trong làng vẫn hồn nhiên bơi lội, tắm táp, phụ nữ thì thoải mái lấy nước tại đây. Từ nhỏ, chúng tôi đã quen thuộc với những con cá sấu. Chúng tôi bơi trong nước cùng chúng. Chúng tôi luôn có thể lại gần và ngồi lên chúng. Nếu đủ can đảm, bạn cũng có thể nằm lên người chúng. Chẳng sao cả, một người dân địa phương vừa nói, vừa chỉ vào một con cá sấu đang được người khác cho ăn thịt gà cách đó vài mét. Mối quan hệ giữa dân làng Bazoulé với những kẻ săn mồi xuất hiện ít nhất từ thế kỷ 15. Theo truyền thuyết, vào thời đó ngôi làng đang phải chống chọi với một trận hạn hán lớn. Nhờ những con cá sấu dẫn đường, người dân có thể tìm được thấy một ao nước để giải cơn khát. Chiếc ao được nhắc đến trong truyền thuyết chính là ao làng Bazoulé, nơi người dân ngày nay vẫn thường xuyên bơi lội cùng cá sấu sống trong đó. Để cảm ơn đàn cá sấu, dân làng đã tổ chức một bữa tiệc để ăn mừng. Lễ kỷ niệm đó có tên Kumlakre, vẫn được tổ chức hàng năm cho đến nay. Trong buổi lễ, người dân làm lễ hiến tế, cầu xin cá sấu ban cho họ sức khỏe, vụ mùa bội thu và cuộc sống thịnh vượng. Cá sấu linh thiêng cũng được tìm thấy ở thị trấn Sabu ở miền trung phía tây Burkina Faso. Ngay bên kia biên giới Burkina Faso ở Ghana, có một thị trấn tên là Paga, nơi rất nhiều con cá sấu sống cùng con người. Ở Bazoulé và Paga đều có hướng dẫn viên nhiệt tình dụ cá sấu lên khỏi mặt nước bằng mồi gà sống để du khách vỗ về và chụp ảnh cùng. Tour kéo dài 4 đến 5 giờ có giá từ 203 đô la Mỹ và gồm một bữa ăn tại nhà hàng gần làng. Du khách được khuyến khích không tự ý lại gần các con cá sấu, nên mua tour có hướng dẫn viên đi cùng và những người này có nhiệm vụ đảm bảo cho bạn không gặp nguy hiểm khi tiếp xúc với các con vật.